Đây là Học viện Không quân Hoa Kỳ, nằm ở vùng Trung Tây nước Mỹ, trải rộng trên diện tích 72 km vuông với hơn 4.000 học viên đang theo học. Mỗi năm, có gần 1.000 người thuận lợi tốt nghiệp và trở thành sĩ quan của Không quân Hoa Kỳ hoặc lực lượng không gian Hoa Kỳ. Giống như những ngôi trường đại học bình thường khác, Học viện Không quân Hoa Kỳ sở hữu một nhà ăn khổng lồ rộng khoảng 7.000 m², có sức chứa để 4.000 học viên cùng dùng bữa một lúc. Vậy, chế độ ăn uống tại Học viện Không quân Hoa Kỳ ra sao? Tại sao các học viên lại có tác phong cứng nhắc như vậy khi ăn? Các phi công quân sự Mỹ ăn gì khi đang lái máy bay? Và họ làm thế nào để nấu nướng ngay trên máy bay? Chào mừng các bạn đến với Beam and Mer Military, chuyên mục tập trung giới thiệu về quân sự các nước. Hôm nay, chúng ta hãy cùng tìm hiểu xem Không quân Hoa Kỳ ăn gì nhé! Bên trong nhà ăn khổng lồ mang tên Mitchell Hall, sảnh Mitchell của Học viện Không quân Hoa Kỳ, tầng 1 được kê kín các bàn ăn. Tổng cộng có 400 bàn, mỗi bàn có thể ngồi được 10 người. Trong suốt 10 năm qua, vào những ngày thường nhật, các học viên bắt buộc phải dùng bữa sáng và bữa trưa tại nhà ăn lớn này, trong khi bữa tối và các ngày cuối tuần thì có thể tự do lựa chọn. Tầng 2 của nhà ăn là khu vực tương đối VIP, thường được sử dụng để tiếp đãi khách tham quan hoặc phục vụ nhu cầu ăn uống của các vị khách quý. Khác với các nhà ăn đại học thông thường, việc ăn trưa ở đây có một truyền thống độc đáo. Mỗi khi đến giờ cơm trưa, các học viên bắt buộc phải tập hợp và xếp hàng trước khu ký túc xá. Họ di chuyển vào nhà ăn theo đội hình khối. Mỗi khối là một phi đội học viên, do học viên liên đoàn trưởng có cấp bậc cao nhất dẫn đầu. Truyền thống xếp đội hình đi ăn trưa này có nguồn gốc sớm nhất từ năm 1905. Khi đó, các học viên Hải quân Hoa Kỳ, để đảm bảo tất cả học viên có mặt đúng giờ, đã đưa quy định tập hợp ăn trưa vào điều lệnh. Kể từ đó, việc xếp đội hình vào ăn trưa đã trở thành truyền thống của các trường quân sự Hoa Kỳ. Có thể bắt gặp điều này tại Học viện Hải quân, Học viện Không quân và cả Học viện Quân sự West Point. Trong điều kiện bình thường, các học viên khóa trên có thể tự sắp xếp thời gian ăn trưa của mình. Nhưng nếu gặp các ngày kỷ niệm đặc biệt hoặc có yêu cầu huấn luyện, họ cũng phải tập hợp đội hình để cùng dùng bữa. Còn các tân sinh viên năm nhất thì không có sự lựa chọn nào khác. Về cơ bản, họ phải xếp hàng đi ăn trong suốt nửa năm đầu. Hơn nữa, khi tham gia tập hợp đội hình, còn có một bộ yêu cầu rất nghiêm ngặt. Trong đó, có một điều là không được phép chạy lung tung hay đi đường tắt. Tất cả học viên năm nhất bắt buộc phải đi bộ dọc theo các dải đá cẩm thạch bên lề đường, phải đi vuông góc tại các ngã rẽ và chào các học viên khóa trên. Điều này quả thực rất khổ sở đối với các tân binh. Suy cho cùng, giờ nghỉ trưa của họ chỉ có 30 phút, trừ đi thời gian tập hợp đội hình. Họ còn chưa đầy 20 phút để ăn. Và trong quá trình ăn, vẫn còn nhiều quy tắc khác nữa, một số quy tắc thậm chí còn khá khôi hài. Trước khi tiếp tục với chủ đề chế độ ăn của Không quân Hoa Kỳ, xin gửi lời cảm ơn đến nhà tài trợ của video lần này. Mọi người thường xử lý thế nào khi vừa phải đi ngoài trời nắng gắt lại vừa phải làm việc trong nhà? Chiều nay tôi vừa đeo chiếc kính đổi màu này ra ngoài, có dùng qua mới biết nó thực sự tiện lợi. Trong kính sẽ tự động cảm biến, hễ ra nắng là tự động chuyển màu sậm lại thành kính râm để chống tia UV. Bước vào nhà thì lại lập tức trở về trạng thái trong suốt. So với việc phải mang theo lình kình 2 chiếc kính cận và kính mát, đi đến đâu lại phải tháo ra thay vào mệt mỏi, thì nay có chiếc kính này, bạn cứ đeo yên trên mặt là giải quyết xong mọi vấn đề. Hơn nữa, mẫu mã kính đổi màu bây giờ rất phong phú, từ gọng viền siêu nhẹ, gọng titan cao cấp cho đến các kiểu dáng thời trang, phi công cá tính đều có đủ. Nó đặc biệt phù hợp với những người hay phải di chuyển liên tục, mắt nhạy cảm với ánh sáng và sợ phiền phức như tôi. Nếu để tôi khuyên, muốn bảo vệ mắt mà không lo vướng víu, sắm ngay một chiếc kính đổi màu là chuẩn xác nhất. Ok, vậy chúng ta hãy quay lại chủ đề chính. Cần biết rằng, các học viên tốt nghiệp từ Học viện Không quân Hoa Kỳ ngay khi ra trường đã mang quân hàm thiếu úy. Điều đó có nghĩa là mỗi sinh viên theo học tại đây ít nhất đều sẽ là sĩ quan của không quân hoặc lực lượng không gian Hoa Kỳ. Vì vậy,
Đãi ngộ của họ là điều mà những người lính bình thường không thể sánh được, và đồ ăn của họ cũng tốt hơn so với các căn cứ quân sự khác của quân đội Mỹ ở khắp nơi. Nhà ăn của Học viện Không quân Hoa Kỳ, tức sảnh Mitchell, có ngân sách hàng năm vào năm 2022 lên tới 20 triệu USD. Trong năm đó, họ đã thu mua tổng cộng 247 tấn thịt, 544 tấn nông sản và 80.000 lít sữa để nuôi ăn 4.000 học viên. Bữa trưa là thời điểm bận rộn nhất trong ngày. Công tác chuẩn bị đã phải bắt đầu từ sáng sớm. Đây là quy trình nấu ăn tập thể, bếp ăn lớn, chuẩn mực Mỹ. Dung tích của mỗi chiếc nồi nấu ít nhất đều từ 350 lít trở lên. Thức ăn nấu xong sẽ được chia vào các khay, sau đó đặt vào xe đẩy giữ nhiệt. Để lên món càng nhanh càng tốt, các loại đồ ăn lạnh như bánh mì, đồ uống, salad sẽ được bày sẵn trên bàn. Sau đó, khi học viên sắp tiến vào, các xe thức ăn nóng sẽ vào vị trí, dừng ngay cạnh bàn để học viên tự phục vụ. Trước khi chính thức dùng bữa, các tân sinh viên năm nhất còn phải học thuộc cuốn sổ tay của Học viện Không quân. Tư thế đọc to phải thật nghiêm trang, khuỷu tay gập đúng 90 độ, để sách cách mắt khoảng 15 cm. Đợi đến khi tất cả mọi người đã vào vị trí thì mới được phép ăn. Khi các tân sinh viên năm nhất dùng bữa, mỗi bàn đều có một trưởng bàn ngồi ở vị trí đầu bàn do các học viên khóa trên đảm nhiệm. Quyền lực của trưởng bàn rất lớn, người này chịu trách nhiệm kiểm soát kỷ luật trên bàn ăn, có thể đặt câu hỏi ngẫu nhiên cho tân sinh viên, ra lệnh cho họ phân phát dụng cụ ăn uống hoặc bắt họ làm đi làm lại những công việc lặp đi lặp lại. Tiếng hô khẩu lệnh: "Cậu phải đặt nó xuống chỗ huy hiệu đại bàng của mình, nó phải nằm ở chính giữa đĩa của cậu. Rõ thế này, bà, đoảng đoảng đoảng." Các quy tắc khi ăn của tân sinh viên là cực kỳ nhiều. Họ không được nói chuyện tùy tiện, không được chủ động bắt chuyện với học viên khóa trên, không được làm những động tác có biên độ lớn và tuyệt đối không được cúi đầu, khom lưng hay nhoài người ra bàn để ăn. Yêu cầu đặt ra là phải giữ đầu ở tư thế tự nhiên, khuỷu tay không được dang quá rộng và không được ăn uống ngấu nghiến. Hàng loạt yêu cầu khắt khe này cộng lại khiến họ lúc nhai nuốt trông chẳng khác nào những con robot. Tất nhiên, không phải bữa trưa nào cũng có nhiều quy tắc như vậy. Điều này chỉ áp dụng đối với các tân sinh viên năm nhất đang trong giai đoạn huấn luyện tăng cường, tức là vào khoảng thời gian đầu của học kỳ 1. Sau khi nếm trải và vượt qua được giai đoạn này, họ đã có thể ăn uống thoải mái giống như những người bình thường. Thông thường, bữa trưa sẽ bao gồm một món chính, 2 món phụ và món tinh bột. Món chính thường là các loại thịt, món phụ là khoai tây chiên, thịt gà tẩm bột chiên giòn, chicken tenders hoặc những món tương tự. Còn món tinh bột thì có mì Ý hoặc nui. Các món ăn có rất ít sự lựa chọn, hay nói đúng hơn là căn bản không có để mà chọn. Dù sao thì thời gian dùng bữa cũng chưa đến 20 phút, nên việc ăn thật nhanh là quan trọng nhất. Các học viên sẽ truyền tay nhau những khay thức ăn lớn và mỗi người tự lấy khẩu phần cho mình. Đây là tiêu chuẩn ăn uống theo phong cách gia đình kiểu Mỹ. Ví dụ như thực đơn của ngày hôm nay bao gồm hamburger, khoai tây chiên dạng lưới, waffle fries và rau củ luộc. Những miếng nhân thịt hamburger đều đã được làm chín từ trước. Đầu bếp chỉ cần xếp chúng vào khay rồi cho vào lò nướng để hâm nóng lại là xong. Khoai tây lưới thì được đổ thẳng vào những chiếc máy chiên ngập dầu khổng lồ. Còn rau củ thì chỉ cần luộc theo cách thông thường, thêm một chút muối để nêm nếm là được. Những gì chúng ta đang thấy ở đây là các nồi nấu bọc hơi nước dung tích 100 gallon của chúng tôi. Chúng tôi nấu một lượng lớn thực phẩm rất đa dạng thông qua những chiếc nồi này. Ngay lúc này, chúng tôi đang làm món rau củ kiểu Ý. Đó là một trong những món rau phục vụ cho bữa trưa ngày hôm nay. Thông thường, đối với món rau, chúng tôi sẽ nấu khoảng 200 pound, hơn 90 kg rau củ cho một ca phục vụ bữa trưa. Nhìn chung, các bước nấu nướng rất đơn giản, do đó nhà bếp không cần quá nhiều người, chỉ khoảng hơn 10 đầu bếp là có thể lo liệu toàn bộ. Khẩu phần bữa sáng còn đơn giản hơn, thường chỉ là trứng luộc, ngũ cốc yến mạch, trứng khuấy làm sẵn, thịt xông khói, khoai tây nghiền và bánh khoai tây chiên, hash browns. Vào những ngày kỷ niệm đặc biệt hoặc dạ tiệc, họ sẽ được ăn ngon hơn một chút. Ví dụ, trong tiệc tối thăng cấp của tân sinh viên, mỗi học viên đều sẽ có bít tết, steak để ăn. Tuy nhiên, món này cũng được chế biến theo dây chuyền công nghiệp.
Đầu bếp sẽ lấy thịt bò từ trong bao bì ra, xếp hàng loạt lên vỉ nướng, rắc thêm chút muối và hạt tiêu đen để tẩm ướp đơn giản. Nướng đến độ chín khoảng 7 phần, medium well là có thể dọn ra, trông nhìn chung cũng khá hấp dẫn. Vào cuối bữa tối sẽ có thêm món trắng miệng để chống ngán. Lớp đế của món trắng miệng là bánh bông lan thông thường, bên trên chất đầy các viên kem, xịt thêm một chút kem tươi, whipping cream, rắc vài hạt đậu phộng và cắm 2 lá cờ quốc gia Mỹ lên. Vậy là một quả bom calo khổng lồ chuẩn phong cách Mỹ đã hoàn thành. Thỉnh thoảng ăn 1-2 lần thì cũng tạm ổn. Chà, nói xong về chế độ ăn uống của Học viện Không quân Hoa Kỳ rồi. Tiếp theo, chúng ta hãy cùng tìm hiểu xem các phi công quân sự Mỹ ăn uống như thế nào ngay trên máy bay nhé. Trong số tất cả các loại máy bay của Không quân Hoa Kỳ, máy bay ném bom, máy bay tiếp nhiên liệu và máy bay vận tải là những loại có thời gian thực hiện nhiệm vụ dài nhất và có không gian trong khoang rộng rãi nhất. Do đó, trên những chiếc máy bay này thường sẽ được trang bị một số thiết bị hâm nóng thức ăn. Ví dụ, trên chiếc máy bay tiếp nhiên liệu dòng KC này có trang bị sẵn một chiếc lò nướng nhỏ. Trong quá trình bay thực hiện nhiệm vụ, phi hành đoàn có thể nướng vài chiếc bánh pizza nhỏ để lót dạ. While they look good, they always taste better. Sau khi cho vào lò nướng khoảng hơn 10 phút là bánh gần như đã chín. Thông thường, nhiệm vụ nấu nướng sẽ do nhân viên điều khiển cần tiếp nhiên liệu, boom operator, đảm nhận. Người này sẽ chịu trách nhiệm lo liệu bữa ăn và chăm sóc chu đáo cho cả hai phi công trên máy bay. Cá nhân tôi thấy, nhân viên tiếp nhiên liệu của chúng tôi làm ra những chiếc bánh pizza tuyệt vời nhất thế giới. Phần tuyệt nhất chính là lớp vỏ ngoài giòn rụm, một kết cấu thực sự hoàn hảo, và những lát ớt jalapeno cay nồng cực kỳ đúng điệu. Nói chung là vô cùng ngon miệng. Tuy nhiên, những bữa ăn nóng hổi như thế này chỉ có phi công trên các máy bay lớn mới được tận hưởng. Các phi công tiêm kích thì đừng có mơ. Tất nhiên là họ cũng không cần đến, bởi vì thời gian thực hiện nhiệm vụ thường chỉ kéo dài khoảng vài giờ đồng hồ. Nếu thực sự thấy đói, họ chỉ cần mang theo vài thanh năng lượng Energy Bar lên máy bay nhai lót dạ là xong. Vậy ngoài máy bay tiêm kích và máy bay cỡ lớn, quân đội Mỹ còn một loại máy bay rất đặc biệt. Không gian buồng lái của nó cực kỳ chật hẹp, môi trường bay vô cùng khắc nghiệt và thời gian thực hiện nhiệm vụ thường lên tới 10 mấy tiếng đồng hồ. Phi công nếu không ăn gì thì căn bản không thể nào chịu đựng nổi. Đó chính là máy bay trinh sát U-2. Do tầm bay cực kỳ cao, các phi công bắt buộc phải mặc những bộ đồ bay điều áp, pressure suit, trông giống như phi hành gia. Điều này khiến họ không thể ăn các loại thức ăn thông thường mà chỉ có thể ăn loại thức ăn dạng tuyếp được chế tạo đặc biệt. Chính là cái thứ nhỏ bé trông giống như tuyếp keo dán này đây. Nó có tổng cộng 19 hương vị khác nhau, chẳng hạn như bánh táo, thịt xông khói phô mai, bò hầm. Khi bóp ra, nó có dạng đặc sệt như hổ rán. Cách sử dụng cũng rất đơn giản, chỉ cần cắm phần đầu nhọn này vào một lỗ được thiết kế sẵn trên mũ bảo hiểm là có thể ăn được. Thức ăn này không cần nhai, có thể nuốt trực tiếp và rất ít gây kích ứng cho dạ dày ruột. Trong một nhiệm vụ bay, phi công thường sẽ ăn khoảng 2 tuýp để duy trì thể lực. Vâng, trên đây là toàn bộ nội dung của video kỳ này. Cảm ơn các bạn đã theo dõi. Nhớ ủng hộ tương tác nhấn 3 nút like, share, đăng ký nhé. Các bạn muốn tìm hiểu thêm về những chủ đề thức ăn quân đội nào nữa? Hẹn gặp lại ở phần bình luận.